Mời nhau một tách trà ấm môi cho ngày mưa chiều muộn. Sài Gòn những chiều mưa bay bên ngoài lạnh giá, có trang sách nào khẽ lay động? Bước ra ngoài với lá cây rủ giọt nước trong veo, những góc nhỏ Sài Gòn như được rửa sạch sau một cơn mưa. Lòng người cũng mềm hẳn lại với những ký ức. Mây mang mưa xuống đất tràn, bao nhiêu giọt mặn hóa ngàn cánh hoa. Bụi bùn cỏ dài nhạt nhòa, đợi mưa rửa phôi pha nghiệp trần, tặng người hôm sớm ân cần. Cành hoa tinh khiết tình thân trao người, mỗi ngày một đóa hoa tươi, mang hoa khắp nẻo nụ cười an nhiên. Hoa kiêu hãnh trong cô đơn rạng vỡ, khoác lên mình màu tím nhớ vu vơ. Mặt thời gian cứ lặng lẽ ơ hờ, rồi tự nhủ quên nhiều là còn nhớ. Người rồi cũng trở về cùng mây trắng, lời hẹn xưa hóa đá với thiên nhan. Duyên huyền không hóa kiếp nước mây ngàn, mây thương cảm nhỏ giọt tròn trắng xóa. Mong người luôn an lành trên mọi bước chân, an bình an.